10 nơi ở điên rồ nhất hành tinh, đi vệ sinh là sinh tử, ra đường phải đeo mặt nạ. Trên hành tinh này, ngoài những tòa nhà chọc trời và đền đài nguy nga, vẫn tồn tại những nơi con người sinh sống vô cùng kỳ lạ, thậm chí khó tin. Chỉ cần nghe qua thôi cũng đủ khiến nhiều người rùng mình. Từ người Korowai sống trong những ngôi nhà cây cao hơn 30 mét, nơi mỗi lần đi vệ sinh đều giống như một thử thách sinh tử, cho đến đảo Miyake-jima của Nhật Bản, nơi mỗi ngày có thể xảy ra hàng chục trận động đất. 10 nơi ở, 10 hoàn cảnh khác nhau. Mỗi nơi đều vượt xa trí tưởng tượng của con người hiện đại. Trong tập này, hãy cùng Cõi Lạ TV khám phá 10 nơi cư ngụ không tưởng nhất thế giới. Nếu thấy nội dung hấp dẫn, đừng quên đăng ký và nhấn thích để ủng hộ kênh. Nhà cây bí ẩn của người Korowai. Bạn đã bao giờ thấy một ngôi nhà được xây trên ngọn cây chưa? Không phải mô hình du lịch, cũng không phải trong phim ảnh. Đó là nơi ở thật sự của người Korowai. Những ngôi nhà này nằm ở độ cao hơn 30 mét so với mặt đất, tương đương một tòa nhà hơn 10 tầng. Toàn bộ trọng lượng chỉ được chống đỡ bởi vài thanh gỗ. Muốn về nhà, họ phải leo lên bằng thang gỗ dài, không hề có thiết bị an toàn, chỉ cần sơ sẩy là có thể rơi xuống đất. Bên trong nhà gần như trống rỗng, không điện, không đồ đạc, thậm chí không có giường ngủ đúng nghĩa. Với người hiện đại, đó có lẽ là điều khó chấp nhận, nhưng với người Korowai, đây là cuộc sống đã tồn tại qua nhiều thế hệ. Họ sinh sống trong rừng nhiệt đới phía đông Indonesia, với dân số chỉ khoảng 4.000 người. Cho đến những năm 1970, bộ lạc này gần như hoàn toàn tách biệt với thế giới hiện đại, nên vẫn giữ lối sống nguyên thủy. Trong quá khứ, các bộ lạc Korowai thường xảy ra xung đột. Để tránh kẻ thù, một số nhóm bắt đầu xây nhà trên cây. Theo thời gian, nhà được xây ngày càng cao và trở thành truyền thống. Người Korowai dùng gỗ sắt, loại gỗ cứng và bền nhất rừng nhiệt đới. Họ vận chuyển từng khúc gỗ lên cao bằng sức người, buộc chặt bằng dây rừng và lợp mái bằng lá lớn. Ngôi nhà không chỉ để trú ngụ, mà còn là biểu tượng của truyền thống và niềm tin tổ tiên. Giữa thế giới hiện đại đầy bê tông cốt thép, dường như thời gian đã dừng lại với người Korowai. Bạn có dám thử sống một thời gian trong ngôi nhà cây tách biệt hoàn toàn với thế giới này không? Khu ổ chuột trên mặt nước, Makoko, Nigeria. Trước mắt bạn là một nhà vệ sinh dựng ngay trên mặt nước. Và ngay lúc này, bên dưới nó, một cậu bé thản nhiên nhảy xuống dòng nước đen ngòm. Làn nước bẩn tràn qua cơ thể cậu khiến người xem cũng phải rùng mình. Nhưng đó chỉ mới là phần nổi. Đây là Makoko, khu ổ chuột trên mặt nước khét tiếng của Nigeria. Ngôi làng được xây trực tiếp trên dòng nước thải đen đặc, ô nhiễm đến mức cá cũng không thể sống sót. Có người nói đùa rằng, sinh vật từ sông Hằng trôi đến đây cũng phải quay đầu. Thế nhưng, nơi này lại là tổ ấm của hàng triệu con người. Mọi rác thải và chất thải sinh hoạt đều bị vứt thẳng xuống nước. Theo thời gian, dòng sông trở nên đen kịt, mùi hôi nồng nặc không thể diễn tả. Mỗi ngày sống ở đây đều là một sự dày vò. Chàng trai bạn đang thấy là cư dân Makoko. Anh giới thiệu ngôi nhà của mình, phòng ốc chật hẹp, tường bẩn thỉu, không gian ngột ngạt. Thứ đáng giá nhất có lẽ chỉ là một chiếc tivi cũ. Với người ngoài, đây là môi trường không thể chấp nhận, nhưng ở Makoko, như vậy đã được xem là khá tốt. Tại sao họ không rời đi? Câu trả lời rất đơn giản, vì họ không có tiền. Ở Nigeria, khoảng cách giàu nghèo là một vực thẳm. Người nghèo thậm chí không có quyền lựa chọn cuộc sống tử tế. Mở cửa ra là nước bẩn, muốn uống nước sạch cũng phải bỏ tiền mua. Đàn ông đãi cát dưới sông đem bán, phụ nữ ở nhà chăm con. Phần lớn trẻ em không được đi học, lớn lên chỉ có thể lặp lại con đường của cha mẹ để sinh tồn. Thỉnh thoảng, một chiếc thuyền nhỏ chở vài loại rau quả cập bến. Căn nhà đen xì trước mắt hóa ra là một nhà hàng cao cấp của khu ổ chuột. Lũ trẻ đứng nhìn đầy thèm khát, nhưng phần lớn vẫn không đủ tiền mua. Hãy nhìn sang khu nhà giàu xa hoa ngay bên cạnh. Cùng một đất nước, nhưng là hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Thật ma mị. Khách sạn viên nang trên vách đá, Sky Lodge. Một khách sạn treo lơ lửng trên vách đá, bạn có dám ở không? Giá một đêm tại đây từ vài trăm đến khoảng 1.000 đô la vào mùa cao điểm. Có thể nói, đây là trải nghiệm dùng tiền để đánh cược với cảm giác sinh tử, nhưng vẫn thu hút du khách khắp thế giới chỉ để được ngủ giữa không trung. Đó là Sky Lodge, nằm ở thung lũng Urubamba, Peru, khách sạn được mệnh danh là nguy hiểm nhất thế giới. Toàn bộ công trình treo ở độ cao hơn 400 mét so với mặt đất, nhìn từ xa như 3 chiếc kén trong suốt bám chặt vào vách đá, chỉ cần nhìn thôi cũng đủ khiến người ta lạnh sống lưng. Tuy nhiên,
Mỗi viên nang dài khoảng 2,7 m, rộng 2,3 m, chứa tối đa 8 người, làm từ nhôm hàng không và polycarbonate nên rất chắc chắn. Bên trong có giường ngủ, khu ăn uống, phòng tắm riêng. Từ đây, du khách có thể ngắm trọn cảnh núi non 360 độ, trò chuyện dưới bầu trời đầy sao, trải nghiệm không nơi nào dưới mặt đất có được. Thế nhưng, để đến được Sky Lodge, du khách phải có kỹ năng leo núi và vượt qua các đoạn dây trượt trên không đầy rủi ro. Ngay cả khi đủ tiền, không phải ai cũng đủ can đảm để đặt chân tới đây, và kể cả khi đã nhận phòng, vẫn còn một vấn đề khiến nhiều người phải đắn đo, chuyện đi vệ sinh. Cụ thể ra sao, chắc bạn cũng có thể tự hình dung. Ngôi nhà trên đỉnh núi cao, Quý Châu, Trung Quốc. Trên đỉnh một ngọn núi cao ở huyện Chính An, tỉnh Quý Châu, có một ngôi nhà nhỏ ẩn mình giữa rừng sâu và những vách núi dựng đứng, ở độ cao hơn 1.800 m. Ngay cả các đoàn khảo cứu chuyên nghiệp cũng khó tiếp cận, nhưng ngôi nhà này đã tồn tại lặng lẽ suốt hàng chục năm. Điều gây kinh ngạc không phải vị trí hiểm trở, mà là chủ nhân của nó, một cụ ông 90 tuổi. Cụ đã sống một mình trên đỉnh núi này hơn 30 năm, không hàng xóm, không bầu bạn. Một cư dân mạng hiếu kỳ đã băng rừng, vượt những lối mòn dốc đứng để tìm gặp cụ. Sau nhiều giờ leo núi kiệt sức, anh mới đến được nơi ở bí ẩn. Ngôi nhà nhìn xa thì nhỏ, nhưng đến gần lại giống một khuôn viên yên tĩnh, xây hoàn toàn bằng đá, vô cùng kiên cố. Và điều bất ngờ nhất, đây thực chất là một ngôi chùa. Người canh giữ ngôi chùa suốt 3 thập kỷ chính là cụ ông ấy. Cụ kể rằng đã lên núi hơn 30 năm trước, con cháu nhiều lần khuyên xuống núi nhưng cụ đều từ chối. Cụ không thích cuộc sống đô thị, mà yêu rừng núi, sự tĩnh lặng và ngôi chùa này. Cứ nửa tháng, cụ lại xuống núi mua nhu yếu phẩm. Nước uống là nước suối, thức ăn là rau tự trồng, có điện nhưng hầu như không dùng. Không internet, không mạng xã hội, không ồn ào hiện đại, nhưng cụ lại sống thanh thản và an nhiên đến lạ. Nhìn nụ cười mãn nguyện ấy, người ta không khỏi tự hỏi, có lẽ chỉ khi rời xa sự náo nhiệt, con người mới thực sự tìm thấy bình yên. Dù vậy, sống một mình trên đỉnh núi cao như thế, nỗi cô đơn mà cụ chịu đựng chắc chắn vượt xa sức tưởng tượng của người bình thường. Nhà băng của người Eskimo. Những ngôi nhà băng này không phải công trình du lịch, mà là nơi ở thật sự của người Eskimo, hay còn gọi là người Inuit. Không nội thất, không lò sưởi hiện đại, không giường ngủ êm ái. Chỉ nhìn thôi cũng đủ cảm thấy cái lạnh thấu xương. Thế nhưng, người Inuit đã sinh sống ở đây suốt hàng trăm năm. Họ sống ở vùng cực Bắc Canada, nơi nhiệt độ mùa đông có thể xuống tới âm 40 độ C. Điều đáng kinh ngạc là người Inuit vẫn sinh hoạt bình thản giữa giá lạnh. Bí quyết nằm ở chế độ ăn giàu đạm và mỡ động vật, giúp cơ thể sinh nhiệt tốt, nhưng quan trọng nhất chính là những ngôi nhà băng. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng bên trong nhà băng lại khá ấm. Nhà được xây bằng tuyết nén chặt, chứa nhiều túi khí giúp cách nhiệt hiệu quả, kết cấu hình vòm giúp giữ nhiệt ổn định. Khi nhóm lửa, nhiệt độ bên trong tăng nhanh. Với người Inuit, ngủ ngon trong căn nhà băng giữa bão tuyết là điều hoàn toàn bình thường. Vì vậy, đừng lo cho họ. Họ không chỉ sống sót, mà còn sống khá thoải mái. Đảo Miyakejima, Nhật Bản. Một ngày có thể xảy ra tới 21 trận động đất. Khí độc bao phủ toàn đảo. Ra ngoài lúc nào cũng phải đeo mặt nạ phòng độc. Thế nhưng, vẫn có người sinh sống tại đây. Đó là đảo Miyakejima, nằm cách Tokyo khoảng 180 km về phía nam và được mệnh danh là một trong những nơi nguy hiểm nhất Nhật Bản. Trên đảo có 2 ngọn núi lửa luôn trong trạng thái sẵn sàng phun trào. Năm 2000, một vụ phun trào dữ dội xảy ra, bầu trời đỏ rực, cho vào bùn núi lửa phủ kín mặt đất. Một lượng lớn khí sulfur dioxide, loại khí độc nặng hơn không khí, bị giải phóng, có thể gây ngạt thở và suy giảm chức năng cơ thể. Toàn bộ hơn 3.000 cư dân buộc phải sơ tán. Miyakejima trở thành một hòn đảo chết. Thế nhưng, chỉ 5 năm sau, điều khó tin đã xảy ra. Người dân quay trở lại, và họ ở lại cho đến tận bây giờ. Không phải vì họ không sợ, mà vì họ quá gắn bó với quê hương. Khi nồng độ khí độc tăng cao, còi báo động vang lên, mọi người lập tức đeo mặt nạ và hạn chế ra ngoài. Việc này diễn ra thường xuyên đến mức họ đã quen. Có người đeo mặt nạ đi học, có người đeo mặt nạ đi dạo phố. Thậm chí có cặp đôi đeo mặt nạ làm lễ cưới trong nhà thờ. Với họ, tình yêu đã vượt qua ranh giới sinh tử. Còn động đất, người dân địa phương nói rằng họ đã quen với nó. Động đất nhỏ thì không cần chạy, chỉ khi thật sự nguy hiểm, họ mới rời đi. Chỉ có thể nói, đây là những con người vô cùng gan dạ. Ngôi làng gần thiên đường nhất, làng Tuiwa. Đây được mệnh danh là ngôi làng gần thiên đường nhất thế giới, nhưng cũng là một trong những nơi khắc nghiệt nhất để con người sinh sống.
Đó là làng Tuiwa, thuộc huyện Nagas, khu vực Sơn Nam, Tây Tạng. Ngôi làng nhỏ bé này nằm ở độ cao 5.070 m so với mực nước biển, cao nhất thế giới hiện nay. Nơi đây có hồ thiêng kề bên, núi tuyết vĩnh cửu làm bạn, cảnh sắc đẹp như tranh vẽ, nhưng vẻ đẹp ấy phải đánh đổi bằng điều kiện sống vô cùng tàn khốc. Ở độ cao này, lượng oxy trong không khí chỉ bằng khoảng một nửa so với đồng bằng. Người mới đến dễ bị sốc độ cao nghiêm trọng, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng. Nhiệt độ trung bình quanh năm dưới 0 độ C, chênh lệch ngày đêm lớn, ban ngày nắng gắt với tia cực tím mạnh, ban đêm lạnh buốt tận xương. Hầu hết thực vật không thể sinh tồn, người dân chủ yếu sống dựa vào bò Iác và cừu, cả làng chỉ có khoảng 40 hộ dân, buộc phải sống như một tập thể thống nhất. Tại Tuiwa không tồn tại khái niệm giàu nghèo, gia súc được gộp chung để chăn thả, thay phiên nhau trông nom, khi đến thời điểm thích hợp, họ bán gia súc và chia đều cho mọi người. Thế nhưng, cái giá phải trả là rất lớn. Tuổi thọ trung bình ở đây chỉ khoảng 40 tuổi, thấp nhất thế giới. Chính quyền từng đề xuất di rời dân làng đến nơi thấp hơn, nhưng tất cả đều bị từ chối. Bởi vì với họ, đây là quê hương. Dù môi trường đã chạm đến giới hạn chịu đựng của con người, họ vẫn lựa chọn ở lại. Sống dưới chân núi tuyết, bên hồ thiêng. Mặt trời mọc thì làm, mặt trời lặn thì nghỉ. Có lẽ, dù trăm năm nữa trôi qua, họ vẫn sẽ là những người bảo vệ kiên cường nhất của mảnh đất này. Cửu Long Thành Trại, Hồng Kông. Nơi này từng xuất hiện dày đặc trong phim ảnh và truyện tranh, mang màu sắc huyền bí, nhưng thực tế còn tàn khốc hơn nhiều. Cửu Long Thành Trại chỉ cách cảng Victoria, khu phồn hoa bậc nhất Hồng Kông, chưa đầy 2 km, nhưng hai nơi ấy giống như thuộc về hai thế giới khác nhau. Diện tích chỉ 0,026 km2, nhưng từng chứa hơn 50.000 cư dân, mật độ dân số cao đến mức ngay cả những khu đông đúc nhất cũng phải lắc đầu. Bên trong là mê cung dây điện chằng chịt, những con hẻm hẹp như rễ cây, nhà cửa san sát khiến ánh sáng mặt trời không thể lọt vào, ban ngày cũng tối như ban đêm, người lạ bước vào gần như chắc chắn sẽ bị lạc. Môi trường sống còn tệ hơn, không có hệ thống thoát nước, toàn khu chỉ có 2 nhà vệ sinh, nước thải chảy thẳng ra đường, mùi hôi thối bao trùm, chuột bọ sinh sôi khắp nơi. Bệnh tật luôn rình rập, đây còn là khu tam bất quản, không chính quyền, không cảnh sát, không luật pháp, các băng nhóm tội phạm hoạt động công khai, bạo lực diễn ra hàng ngày. Thế nhưng, người dân vẫn không rời đi. Không phải vì họ yêu nơi này, mà vì không còn lựa chọn nào khác. Do lịch sử phức tạp, Cửu Long Thành Trại bị bỏ rơi bên lề xã hội. Những người ở tầng lớp thấp nhất tụ tập về đây vì chi phí sinh hoạt rẻ đến mức chỉ cần một chỗ nằm là đủ sống. Nhưng trong một nơi không ánh sáng, không trật tự, bóng tối tất yếu sinh ra vô số vấn đề. Đến năm 1987, chính quyền Hồng Kông quyết định phá bỏ Cửu Long Thành Trại. Thành phố tội lỗi chính thức khép lại, kết thúc một chương đen tối và hỗn loạn của lịch sử. Ngôi làng hang động trên vách đá, Afghanistan. Bạn có tin không? Vách đá dựng đứng trước mắt này lại chính là nhà mới của một gia đình người Afghanistan, không cửa, không lan can, không bất kỳ biện pháp an toàn nào. Họ chỉ dọn bớt đá, tạo một khoảng trống rồi quyết định sống tại đây. Nghe khó tin, nhưng ở Afghanistan, những gia đình phải sinh sống trong các hang đá treo leo như thế này không hề hiếm. Hầu hết họ không có việc làm ổn định, không tiền tiết kiệm, không đủ khả năng mua nhà. Sợ thú dữ dưới đồng bằng, họ buộc phải leo lên những vách đá hiểm trở để trú ẩn. Sau khi quyết định ở lại, gia đình bắt đầu sắp xếp ngôi nhà, trải chăn lên nền đá lạnh, vận chuyển nồi niêu và vật dụng sinh hoạt lên cao. Nhưng đêm xuống mới thật sự khắc nghiệt, gió lạnh thổi từng cơn qua vách đá, cái lạnh cắt da cắt thịt, cả gia đình quấn chăn, nằm sát bên nhau rồi thiếp đi. Sáng hôm sau, khi mặt trời mọc, họ lại bắt đầu một ngày lao động mới. Nghĩ đến việc vách đá này sẽ là nơi cả gia đình gắn bó lâu dài, không khỏi xót xa. Điều may mắn duy nhất là họ vẫn còn ở bên nhau. Tòa nhà nhiễm xạ, Đài Loan. Tòa nhà trước mắt này còn đáng sợ hơn cả nhà ma. Bởi bên trong không có ma, mà có thứ nguy hiểm hơn gấp bội, bức xạ hạt nhân. Đây là tòa nhà dân sinh, Minseng, một trong những vụ án kỳ bí nhất lịch sử kiến trúc Đài Loan. Hơn 160 hộ dân từng sinh sống tại đây mà không hề biết tính mạng mình đang bị đe dọa. Để tự cứu, cư dân liên tục sửa đổi cấu trúc nhà, thậm chí mời thầy phong thủy, nhưng tất cả đều vô ích. Bạn có tưởng tượng nổi không? Một tòa nhà dân cư bình thường, nhưng lượng bức xạ mỗi ngày lên tới 500 microsievert, tổng liều tích lũy vượt 1,5 triệu microsievert. Trong khi đó,
Một người bình thường mỗi năm chỉ chịu được khoảng 1.000 microsievert, nghĩa là chỉ 2 ngày sống ở đây đã chạm mức giới hạn của cả năm. Nơi này chẳng khác gì một lồng nuôi cấy tế bào ung thư. Sống tại đây là đem tính mạng ra đánh cược. Ban đầu, cư dân không tin sự thật này, hàng loạt cuộc kiểm tra được tiến hành, các cơ quan liên quan vào cuộc, nhưng kết quả đều giống nhau, bức xạ luôn vượt mức an toàn nghiêm trọng. Không gần cơ sở hạt nhân, không có sự cố phóng xạ công khai. Vậy bức xạ đến từ đâu? Sự thật chỉ được phơi bày sau nhiều năm, thép xây dựng đã bị nhiễm coban-60. Đáng phẫn nộ hơn, thông tin này bị che giấu suốt 8 năm, chỉ lộ ra khi xảy ra đấu đá nội bộ. Tin tức chấn động toàn thế giới. Đây không chỉ là thảm họa dân sinh, mà còn phơi bày sự thối nát trong quản lý. Hàng nghìn gia đình từng nghĩ mình đã mua được nơi an cư, nhưng thực chất lại sống giữa bức xạ chết người. Cuối cùng, họ buộc phải rời đi. Nhưng những tổn thương về thể xác và tinh thần thì không thể xóa bỏ. Đây không phải thiên tai, mà là nhân họa. Trong 10 nơi cư ngụ kỳ lạ nhất này, nơi nào làm bạn ấn tượng sâu sắc nhất? Hãy để lại bình luận cho tôi biết nhé. Nhớ đăng ký, nhấn thích và chia sẻ. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo.